Thế giới siêu thực có rất nhiều những nhân vật cực kỳ quyền lực, nhưng bộ ba các chị em quyền năng đáng sợ thì không có nhiều. Hôm nay hãy cùng Top 5 Ever điểm qua top 5 những bộ ba đó nhé. Bật mí, ngoài ba chị em nổi danh của nhà Halliwell trong dòng phim pháp thuật thì còn nhiều cặp chị em khác đều xuất hiện trong thần thoại Hy Lạp. Đứng top 5 trong danh sách là ba chị em phù thủy Sam, Graii. Vai trò của ba chị em này thì cũng không có giá trị gì nhiều trong thần thoại Hy Lạp, nhưng lại là mấu chốt để vị anh hùng Perse tiêu diệt quái vật tóc rắn nổi tiếng Medusa. Ba chị em này là con của thần biển Phorcys và nữ thần biển Ceto, đều là con của Gaia. Tên của họ lần lượt là Dino, sự hãi hùng, Angel, sự kinh hoàng và Pempero, hiểm họa. Ba chị em này thường xuất hiện trong bộ dạng già hơn trái ca, già đến nỗi mà người thường không thể đoán được là họ đã bao nhiêu tuổi. Ba chị em này không chỉ nổi tiếng vì sự già nua và bất tử, mà còn tai tiếng vì sở thích ăn thịt người chấm muối ớt. Sự kinh dị của ba chị em này nằm ở hình dạng bên ngoài, đó là ba chị em đều không có răng và mắt. Họ phải chia nhau sử dụng một con mắt và một chiếc răng để duy trì sức mạnh, năng lực tiên tri cũng như sự bất tử của họ. Trong nhiệm vụ giết Medusa của anh hùng Perse đã cả gan xâm nhập vào đầm lầy, đó là nơi cư ngụ của ba cô khọm già. Và bằng kỹ năng đạo trích tuyệt vời, Perse đã trộm được một con mắt của ba chị em và dọa sẽ ném xuống đầm lầy nếu họ không tiết lộ nơi ở của Medusa. Bần cùng bất đắc dĩ, ba chị em quyết định thôi kệ con đầu rắn Medusa vậy, mày không chết thì tụi tao chết, khai hết không sót một chi tiết nào. Có một dĩ bản, ba chị em này được miêu tả là cũng cực kỳ xinh đẹp, nhưng cũng chỉ có một mắt, mặc dù ở bản này thì có đủ cả răng. Tuy nhiên vì ngoại hình không hợp với tình cảnh nhân vật nên dị bản này đã bị quên lãng. Đứng thứ tư trong danh sách của Top 5 Ever là ba chị em Prue, Piper, Phoebe, nhà Halliwell của dòng phim pháp thuật. Nếu ai là fan của dòng phim pháp thuật chắc hẳn sẽ đều ấn tượng với những khả năng pháp thuật cool ngầu bá cháy bọ chét của các chị em này. Prue là chị cả trong số ba chị em, cô cũng được coi là siêu phù thủy vì khả năng kiểm soát pháp thuật cực kỳ tốt. Khả năng của Prue là di chuyển đồ vật trong nháy mắt, thỉnh thoảng cô có hứng hua tay một cái thì đồ vật cũng phải bay lượn vèo vèo như chim. No way of saving Phoebe. Vì là chị cả nên Prue khá cứng cỏi, can đảm và trách nhiệm để bảo vệ các em. Mặc dù vậy, trong tập phim cô phù thủy già Prue bị quay trở lại tuổi 17, chúng ta có thể thấy được hình ảnh vô cùng manh động, bộc phát, nổi loạn cũng chẳng kém gì cô em gái út trong gia đình phù thủy này. Sau này Prue còn phát triển khả năng phân thân, nói đúng hơn là khả năng hồn lìa khỏi xác cũng ngầu không kém. Piper là cô chị thứ hai trong gia đình phù thủy. Cô luôn là người không tin vào sức mạnh của mình và luôn nghĩ mình kém hơn các chị em ở năng lực phù thủy, mặc dù cô là người kém thật. Đùa vậy chứ, khả năng đóng băng của Piper là một khả năng cực kỳ đáng ao ước. Tự tưởng tượng một ngày đẹp trời bạn có thể làm đông cứng cả thế giới thì mới thấy được mình ngầu thế nào. Quay lại Piper, sau khi Prue chết, cô đã thế chỗ chị mình để trở thành nữ phù thủy quyền năng nhất và còn phát triển được khả năng phát nổ đối tượng mà cô mong muốn. All of you. Dĩ nhiên, kỹ năng này cũng đã tốn của Piper mấy tập phim làm nổ linh tinh các đồ vật trong nhà và làm các chị em gái bị ù đầu. Cuối cùng chính là cô em gái út lắm tài nhiều tật Phoebe. Nói vậy thôi, ngoài sự bồng bột, thỉnh thoảng bị kích động, nhưng cô em này lại có một khả năng mà rất nhiều phù thủy ao ước, đó chính là khả năng nhìn thấy được cả quá khứ và tương lai. Tự hỏi có khả năng đó mà sao các chị em phù thủy này vẫn chưa trở thành tỷ phú nhỉ? Sau này, Phoebe còn phát triển được một khả năng mới là khả năng thấu cảm, hiểu được cảm xúc của những người khác và có thêm một khả năng chủ động nữa là lượn như diều hâu gặp gió. Mặc dù khả năng của ba chị em đều đáng ngưỡng mộ như vậy, nhưng ai cũng đều có yếu điểm để ma quỷ khai thác. Bởi thế sức mạnh lớn nhất của họ chính là sức mạnh của bộ ba, của sự đoàn kết. Sức mạnh này đã giúp họ đả bại được rất nhiều ma quỷ. Đứng thứ ba trong danh sách là ba chị em Gorgon. Nghe ba chị em Gorgon thì có vẻ lạ, nhưng thực ra Medusa tóc rắn nổi tiếng lại chính là cô em út trong bộ ba chị em này. Ba chị em này cũng chính là chị em cùng cha khác ông nội với ba chị em phù thủy Sam, Graii và cũng là chị em ruột của quái vật Echidna, bà tổ của các loài quái vật. Người chị cả trong ba chị em là Steno, cô ta được biết đến như một quái vật hung dữ nhất trong ba chị em gái. Số lượng giai lang bị cô ta giết nhiều hơn hai chị em cộng lại. Trong thần thoại Hy Lạp, cô ta bị biến thành Gorgon, quái vật tóc rắn với đôi tai bằng đồng và răng nanh sắc nhọn bởi nữ thần chiến tranh Athena do đứng chung hàng ngũ với Medusa. Người em thứ hai là Eugiel, cô ta giống cô chị của mình ở điểm cả hai đều bất tử. Trong khi cô em út Medusa thì lại vẫn chết như thường, một sự bất công trong di truyền của thần thoại Hy Lạp. Mặc dù vậy, hai cô chị này khá là có tinh thần chị ngã em nâng, sẵn sàng đứng về phía Medusa và kết quả là cũng bị Athena biến thành Gorgon, quái vật tóc rắn. Ngoài khả năng hóa đá người khác như Medusa, cô này còn có thêm được skill hà hơi chín chuối và tiếng hét giết người. Khi Perse giết chết Medusa, cô đã hét sập sàn và Perse đã phải dùng mũ tàng hình của Hades thì mới trốn thoát được.
Và người em thứ ba, Medusa, quái vật bi kịch nhất và cũng nổi tiếng nhất trong thần thoại Hy Lạp. Câu chuyện của cô này cũng khá là drama. Vốn dĩ Medusa là một cô gái xinh đẹp, tuy nhiên bị cưỡng hiếp bởi thần Poseidon trong ngôi đền của Athena. Do không làm gì được Poseidon, Athena giận cá chém thớt biến Medusa thành quái vật tóc rắn với skill hóa đá đàn ông bằng ánh nhìn chết chóc. Sau này để thực hiện nhiệm vụ được giao, Perseus đã chặt đầu Medusa, kết thúc cuộc đời bi kịch của cô gái tội nghiệp. Mà dù vậy, sau khi đầu của Medusa được lắp vào khiên của Athena thì khả năng hóa đá đối thủ vẫn còn đến tận ngày nay. Vậy nếu bạn nào bị hóa đá bởi một cô gái xinh đẹp thì hãy nghĩ ngay đến quái vật tóc rắn Medusa nhé. Đứng thứ hai trong danh sách là ba chị em pháp thuật của dòng phim Charmed Reboot. Nhắc về độ nổi tiếng so với người tiền nhiệm thì phim pháp thuật được làm lại vào năm 2018, không thể so sánh bằng bản gốc. Các diễn viên tay ngang khó có thể phần nào khắc họa được hình ảnh ba chị em pháp thuật cool ngầu của năm 1998. Quay trở lại với ba chị em của bản mới này thì họ có tên lần lượt là Marcy, Mel và Maggie. Ba chị em ruột nhưng họ lại khác nhau, cha ai người đấy thờ vì mẹ của họ là một phù thủy có quan hệ phức tạp với hai người đàn ông khác nhau. Câu chuyện dài dòng có thể tóm tắt lại là bà Marisol yêu một người thường và có đứa con đầu tiên là Marcy bị chết lưu khi chưa được ra đời. Bà đã mượn phép thuật bóng tối để đưa đứa con sống lại, nhưng đổi lại bà mẹ phải rời đi. Sau đó bà có tình cảm với người đàn ông khác và có đứa con thứ hai tên là Mel. Nhưng khi gặp lại người cũ, bà đã vụng trộm lén lút và có thêm một đứa thứ ba đặt tên là Maggie. Nên mặc dù Maggie lấy họ của người chồng thứ hai nhưng chỉ là đứa con bị đổ vỏ. Giá phả oái oăm như vậy nhưng được cái ba chị em khá là yêu thương nhau. Và sau khi giải phóng được năng lượng thì họ cũng đều có hai năng lực cơ bản, đó là bắn phép và ủ bia, xỉ lộn, ủ dung dịch phép thuật. Khá giống với cô chị Prue Halliwell của dòng phim pháp thuật đầu tiên, chị cả Marcy có năng lực di chuyển đồ vật và sau phát triển thành kỹ năng khóa chuyển động vật thể. Ngoài ra cô chị này còn sở hữu cả năng lượng của bóng tối, nhưng sau đó năng lượng này đã bị hút vào một cái dây chuyền. Stay away from my sister! Giống như cô em Piper của nhà Halliwell, Mel có khả năng đóng băng sự vật hiện tượng bằng kỹ năng kiểm soát thời gian. Và sau này thì cô còn có khả năng kiểm soát sự nhanh chậm của vật thể nhờ vào chiếc vòng tay pháp thuật. Here. Be gone, demon! Cô em thứ ba cũng lại là phiên bản nhái của cô Phoebe trong dòng phim pháp thuật năm 1998, khi cô này làm chủ được kỹ năng thấu cảm và sau này phát triển kỹ năng nhìn thấy được tương lai. Ngoài ra cô còn có khả năng chuyển cảm xúc thành năng lượng và một chiếc gậy ma thuật để tấn công đối thủ. Ba chị em này sở hữu những phép thuật khá giống với bản cũ, nhưng bù lại các chị em được gia cố thêm những vũ khí quyền lực như dây chuyền, vòng tay và gậy ma thuật, nên cảm giác nó cool ngầu hơn hẳn. Và cũng không thể không nhắc đến năng lượng của bộ ba, đã mạnh để còn chơi hội đồng thì ma quỷ nào chịu chơi cùng. Top 1 bộ ba quyền lực nhất chính là ba chị em Moirai, hay còn gọi là ba chị em số phận trong thần thoại Hy Lạp. Sở dĩ ba chị em này được lọt vào trong top 1 trong danh sách vì họ nắm giữ số phận của con người trong lòng bàn tay. Các làng này có trong tay cuộn chỉ sinh mệnh giống như cuốn sổ thiên mệnh Death Note vậy. Cô chị cả Clotho làm nhiệm vụ kéo sợi, Lachesis làm nhiệm vụ đo độ dài sợi chỉ, còn Atropos làm nhiệm vụ cắt chỉ. Khi Clotho kéo sợi là một em bé được sinh ra, Lachesis sẽ đo độ dài sợi chỉ để xem tuổi thọ và Atropos sẽ cắt chỉ để kết thúc cuộc đời của sinh mệnh đó. Nghe có vẻ việc nhẹ lương cao, nhưng với tổng số người trên thế giới lên đến hàng tỷ thì nhiệm vụ của ba chị em này xem ra cũng chẳng nhẹ nhàng gì. Nguồn gốc ra đời của ba chị em này thì có dị bản cho rằng họ là con của Zeus và nữ thần của công lý và tiên tri Themis, còn một số khác cho rằng họ là con của nữ thần bóng đêm Nyx. Mặc dù vậy, phần đông vẫn cho rằng mấy chị em này là con của Themis và Zeus sẽ hợp lý hơn nhiều vì thừa kế được khả năng tiên tri của người mẹ. Mặc dù là con của Zeus nhưng đến cả vị thần tối cao này cũng không thể thao túng được ba chị em số phận. Vẻ ngoài của ba chị em này cũng già nua, xấu xí và nhăn nheo, điểm xuyết bằng sự dữ dằn, cứng nhắc và tôn trọng luật lệ. Hiếm có người thường nào có thể thoát được sợi chỉ số mệnh của ba cô già này. Bên cạnh quyền năng làm chủ vận mệnh của loài người, mấy bà cô này cũng có nội công ngoại công vô cùng thâm hậu. Nhiều khi kéo sợi, đo dây, cắt chỉ nhiều quá cũng mệt, ba chị em quyết định tập thể dục cho đỡ căng thẳng. Họ đã liên thủ dùng chùy bằng đồng đập vỡ đầu một số Titan khổng lồ trong trận chiến của Zeus với các Titan năm nào. Tóm lại, nhóm các ba chị em này tuy mạnh yếu khác nhau nhưng họ đều có chung một sức mạnh, đó là sức mạnh của bộ ba, khiến họ trở nên quyền lực. Dân gian ta có câu nói, một cây làm chẳng nên non, ba cây trụm lại cũng chẳng nên non, đến nay vẫn còn nguyên giá trị. Các bạn hứng thú với ba chị em nào nhất? Like, subscribe và comment để không bỏ lỡ những video mới nhất các bạn nhé!